đó. Ừ. Thả lỏng nha. Ừ. Thả lỏng ra nha. Thả lỏng. Thả lỏng. Ủa. Mình phải buông xuống rồi mình phải buông nó rồi lúc này là mình nghiêng phải nhé. Có phải đau không? Đấy, như thế là Đoạn này sao? không đâu. Nghiêng hẳn sang bên đường nhé. Thở ra. Buông. Thở ra. Buông nào. Rồi. Chịu không chú? Chịu được. Chú quay nhẹ nhàng nhẹ chuột nào. Thả lỏng. Cất vào. Thở ra. Đánh mất không chú? Nó hơi Tức ở đây đúng không? Bên này sao? bên này đau hơn. Nghe đau hơn đúng không? Điểm một tức đúng không? Tức. Thở ra. Nó là một cơn bốc. Để buốt không? Thở nha. Điểm buốt không? Hơi ngập. Hơi đúng không? Rồi. Đây, cái này xuống thẳng nhá. Rồi. Đau không? Đau. Ừ. Thở ra đi. Thả lỏng nha.
lỏng nha. Đốt này đang bị lệch không phải này. Cái này này, hít vào, thở ra, thả lỏng. Đừng bút không? Có. Cái này cũng bút luôn đúng không? Bút học. Đấy là đang hơi bên trái chút nhá. Bóc cái đằng nào? Bên này êm hơn đúng không? Sang đây cái bút ái đúng không? Thở ra. Có tức không? Không. Tức không? Thở ra.